Xin chào quý vị và các bạn. Chúc một ngày tốt lành. Xin chia sẻ một số bài phân tích về Pi Network trên các diễn đàn. Mọi ý kiến hãy để lại bình luận dưới video. Giá cảm nhận toàn cầu 314.159 đô la Mỹ được đề xuất để đảm bảo độ dài, ổn định và hệ thống kinh tế Pi lành mạnh không dựa vào xanh. Đã mất công nghĩ tại sao không nghĩ lớn theo cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump. Nếu một người tiên phong có trung bình 500 Pi trong ví của họ, và giả sử một Pi là 100 đô la, hoặc thậm chí 1.000 đô la, nếu bạn đổi nó thành đô la, bạn sẽ có đô la 500,000 trong tài khoản của mình. Vì không được phép chuyển đổi sang đô la trong mạng chính, có nghĩa là 500 Pi ở mức 1.000 đô la có thể mua cho bạn một chiếc xe hơi và một ngôi nhà vừa phải. Vì vậy, bạn có khả năng hết Pi sau khi mua một căn nhà và một chiếc xe hơi phải không? Nhưng lần sau, bạn sẽ nhận được một số Pi khác có thể sau thời gian khóa có thể là 3 năm, hoặc trong lần di chuyển mainnet tiếp theo mà không ai biết là khi nào. Nếu mọi người định mua một hoặc hai thứ và đột nhiên hết Pi, sau đó, hệ sinh thái sẽ sụp đổ. Điều này là do một hệ sinh thái lành mạnh là nơi có sự lưu thông liên tục của tiền tệ. Tiền tệ chỉ có thể luân chuyển liên tục nếu liên tục có mua bán và thanh toán dịch vụ. Nếu hơn 50% người tiên phong dành số Pi trong 3 năm của họ chỉ cho một hoặc hai thứ và không có số Pi nào, thì sẽ không còn đủ người mua và do đó hệ sinh thái sẽ sụp đổ. Vì một thị trường không thể chỉ có người bán mà không có người mua. Ngoài ra, nếu Pi bắt đầu ở mức giá thấp, thì sẽ có chỗ cho sự biến động vì việc tăng giá trị sẽ không được kiểm soát. Pi được cho là đủ ổn định để thu hút người giàu và các công ty lớn đầu tư tiền fiat của họ vào Pi, để cứu mình khỏi tình trạng lạm phát đang diễn ra hiện nay của các loại tiền tệ lớn trên thế giới. Giá trị cao 314.159 đô la Mỹ là một con số được phân tích và suy nghĩ kỹ lưỡng, chứ không chỉ là một con số được đề xuất ngẫu nhiên chỉ vì mọi người muốn trở thành triệu phú. Giá trị thấp sẽ làm tổn hại đến hệ sinh thái Pi rất nhiều khi chúng ta dần dần tiếp cận với mainnet mở thì mọi người có thể được phép mua nhiều thứ hơn. Tất cả chúng ta hãy ủng hộ đề xuất của Trung Quốc và ủng hộ mức giá đồng thuận toàn cầu là 314.159 đô la Mỹ. Người Trung Quốc là trung tâm sản xuất toàn cầu và họ đã đưa ra đề xuất và hứa sẽ cung cấp. Vậy tại sao thứ hai lại đoán họ? Không quốc gia nào trên trái đất này có thể cạnh tranh với Trung Quốc về năng lực sản xuất. Không phải châu Phi và thậm chí không phải châu Âu. 314.159 đô la Mỹ Pi cách mạng Pi coi làm tiền tệ và đồng thời là hàng hóa. Câu hỏi 1, vốn hóa thị trường sẽ là bao nhiêu? Nếu tiền xu Pi ra mắt ở mức 314.159 đô la, liệu có đủ cung ứng dự trữ đô la để lưu thông đồng xu Pi với số lượng đó không? Câu hỏi 2, nếu Pi Network sẽ ra mắt ở mức 314.159 đô la, thị trường hối đoái sẽ phản ứng như thế nào? Nếu hầu hết những người tiên phong chuyển đổi tiền Pi của họ sang đô la, mạng Pi sẽ bị hiệu ứng bong bóng, nó sẽ vỡ ra khi đạt đến giới hạn và khô đi. Đồng xu Pi sẽ giảm mạnh giá trị của nó xuống đáy. Pi Network là một con cá chép có khả năng nhảy qua cổng rồng. Trong thần thoại Trung Quốc, Long Môn, cổng rồng, nằm trên đỉnh thác nước đổ xuống từ một ngọn núi huyền thoại. Truyền thuyết kể rằng trong khi nhiều con cá chép bơi ngược dòng chảy mạnh của sông, thì rất ít con đủ khả năng hoặc dũng cảm để nhảy qua thác cuối cùng. Nếu một con cá chép thực hiện thành công cú nhảy, nó sẽ được biến thành một con rồng mạnh mẽ. Truyền thuyết đã quá nổi tiếng khắp Trung Quốc. Pi Network vẫn đang trong giai đoạn phát triển và dự kiến sẽ ra mắt công chúng. Một khi nó được ra mắt đầy đủ với tất cả khả năng sử dụng và tiện ích của nó được kỳ vọng sẽ lật đổ mọi loại tiền điện tử sau thậm chí cả tiền tệ fiat. Picoin sẽ không phải là một con cá chép mà là một con rồng lớn bay lên cao để lại mọi thứ. Bạn đã bao giờ hỏi tại sao không có ICO hoặc bất kỳ nguồn cung cấp quỹ đám đông nào chưa? Vậy vốn thị trường của tiền xu Pi sẽ là bao nhiêu nếu nó được định giá 314.159 đô la? Điều gì sẽ xảy ra nếu vốn thị trường là đồng xu Pi đang lưu hành? Picoin là vốn hóa thị trường, ICO và nguồn quỹ đám đông tự nó có giá trị tương đương 314.159 đô la cho mỗi đồng xu. Điều này sẽ thực sự cách mạng hóa và phân cấp hệ thống tài chính thế giới. Pi Network có khả năng trở thành nguồn dự trữ tiền tệ để sao lưu fiat và các loại tiền điện tử khác. Loại dự án này không phải là một tuyên bố suông, điều này được ưu tiên hơn. Đó là thời điểm mà bản vị vàng như là dự trữ được chuyển đổi thành dự trữ đồng đô la dầu thông qua các hợp đồng dầu mỏ. Dự trữ bản vị vàng, như chúng ta đã biết, khi tiền tệ fiat được giới thiệu, nó đã được dự trữ bằng vàng. Đơn vị tiền tệ được in bởi mỗi quốc gia phụ thuộc vào lượng vàng của mỗi quốc gia. Vàng là kim loại trao đổi tiêu chuẩn trên thị trường thế giới. Tuy nhiên, điều này đặt ra một vấn đề đặc biệt đối với các quốc gia có ít vàng hơn. Khi dân số tăng, nhu cầu về cơ sở hạ tầng, nhu cầu về lương thực và các nhu cầu cơ bản của con người. Và vì vàng có hạn, tiền tệ quốc gia cần đương nhiên là không đủ. Do đó, lạm phát tiếp tục tăng và đói nghèo xảy ra đối với mọi quốc gia. Sự giàu có được phân bổ không đồng đều. Những sự kiện này xảy ra sau WW1 và WW2.
Nhận thấy tình trạng khó khăn này, Mỹ đang khẩn trương tạo ra một lượng dự trữ tiêu chuẩn mới. Và do đó, nó sinh ra dự trữ petrodollar. Petrodollar dựa trên hợp đồng dầu giữa các nước sản xuất dầu. Hiện tại, hệ thống tài chính thế giới được hỗ trợ bởi dự trữ đồng đô la. Mọi nền kinh tế phụ thuộc vào dự trữ đô la của họ để trao đổi trên thị trường. Tuy nhiên, hệ thống tài chính thế giới vẫn không thể loại bỏ khủng hoảng. Như chúng ta đã trải nghiệm ngay bây giờ, nền kinh tế của mỗi quốc gia đều bị lạm phát và sự gia tăng không ngừng của giá cả hàng hóa. Cuối cùng, các nước nghèo và các nước không sản xuất dầu đang nằm trong tầm ngắm của các nước bá quyền sản xuất dầu. Khi các quốc gia này ra lệnh giá cả, người nghèo sẽ chỉ nuốt chửng. Và do đó, sự không cân đối giữa xã hội và kinh tế vẫn là một rào cản lớn của con người. Để giải quyết vấn đề này, Pi Network có khả năng giải quyết tình trạng khó khăn này. Với nguồn cung 100 tỷ Pi khổng lồ, với 80% lưu hành, với giá trị tương đương 314.159 đô la, nó sẽ giải quyết hầu hết nếu không muốn nói là tất cả hệ thống tài chính thế giới. Pi coi như một vật dự trữ sẽ trao quyền lực cho mọi quốc gia và không bị độc quyền bởi một quốc gia và các quốc gia sản xuất dầu mỏ. Đây là sự phân quyền. Của cải sẽ được phân phối thông qua những người bình thường. Người nghèo sẽ nắm được sức mạnh đó để xóa bỏ sự mất cân bằng xã hội. Của cải sẽ được phân phối đồng đều. Các nước nghèo sẽ được giải phóng khỏi sự kiểm soát của petrodollar. Do đó, Pi coi như một nguồn dự trữ trả lời câu hỏi về vốn hóa thị trường và hiệu ứng bong bóng. Pi là 314.159 đô la Mỹ. Pi là sức mạnh. Pi là cuộc cách mạng. Đừng bao giờ từ bỏ, cho đến ngày mai nụ cười bạn có thể cho ngày hôm nay. Chúc các bạn thành công. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong video tiếp theo.